Tiết tập trước. Sau khi bị ăn đòn xong, hai người định sẽ nghiêm túc học y. Mạnh Nha, lát nữa gặp ông bác sĩ là phải khóc ngay đấy. Nghe thấy không chị? Em vốn đang muốn khóc rồi. Giờ mông vẫn còn đau đây này. Hai người đến trạm y tế. Còn chưa đợi ông bác sĩ kịp phản ứng, bé Mạnh Nha đã ngồi bệt xuống đất khóc thút thít. Ngay lúc ông bác sĩ còn đang ngơ ngác, Thiết Trụ nói, ông ơi, ông nhận chúng cháu làm đồ đệ đi mà. Ông nhận chúng cháu, đó chính là vì dân trừ hại. Đó là tạo phúc cho làng xóm. Ông bác sĩ nhìn Thiết Trụ đang làm bộ mặt nghiêm túc, và Mạnh Nha đang khóc bù loa trên đất, không nhịn được mà bật cười. Cô nhóc muốn học nghề sao? Đây có là chuyện tốt mà. Ông tất nhiên là sẵn lòng rồi. Thật không hả ông? Ông sẵn lòng nhận cháu và chị làm đồ đệ sao? Nhưng mà hai đứa nhỏ này chắc vẫn chưa đi học nhỉ? Chữa bẻ đồi chắc cũng không biết đâu. Không sao đâu ạ. Chúng cháu thông minh lắm, học nhanh lắm luôn. Ông bác sĩ ngẫm nghĩ một hồi, thế này đi hai nhóc, cuốn tranh thảo dược này hai đứa cầm xem trước cho quen mặt đi. Thiết Trụ và Mạnh Nha như vớ được vàng. Hai người ngồi xổm ở sân sau, bắt đầu chuyến hành trình nhận biết thảo dược của mình. Mạnh Nha, em mau nhìn này. Vừa nãy hình như ông có lẩm bẩm một câu, bảo cái thứ này tên là Đại Hoàng. Cái cỏ này chắc chắn cùng một tổ tiên với con chó nhà mình rồi. Ăn vào chắc chắn sẽ chạy nhanh vù vù như Đại Hoàng cho xem. Chị ơi, cái Đại Hoàng này trông thật sự giống hệt vỏ khoai lang phơi khô ở sân sau nhà mình vậy. Đại Hoàng ăn vào chạy nhanh được. Thế người ăn vào có khi nào cũng bay được không nhỉ? Thiết Trụ lại lật thêm một trang nữa, chỉ vào mấy cái của trông như hạt đậu nhỏ rồi nói, cái này chị cũng nghe thấy rồi, gọi là đậu gì đó. Em nhìn tranh này, trông giống hệt mấy hạt đậu nhà mình hay cho gà ăn. Ông bảo cái này công dụng mạnh lắm, thế thì ăn vào chắc chắn sẽ tăng thêm sức lực. Mình gọi nó là đậu lực sĩ đi. Chị giỏi thật đó. Không biết chữ mà cũng nhận ra được đậu lực sĩ. Vậy sau này mình cứ đem Đại Hoàng và đậu xanh lớn này để ở chung với nhau. Vậy chẳng phải thành cánh lộn ngược bay rồi sao? Mấy ngày sau, hai chị em cảm thấy đã nắm vững được chân lý của thần y, chỉ cần trông giống đồ ngon thì chắc chắn là cực kỳ bổ dưỡng. Chiều hôm đó, hai chị em bắc một chiếc nồi đất cũ trong sân, ninh ra một bát canh đặc sền sệt. Đại Hoàng ngoan nào, làm một ngụm canh lực sĩ bay đi. Uống xong ngụm này, con ngỗng trắng lớn đó sẽ không bao giờ đuổi kịp cậu nữa đâu. Bản câu dù có chết đói, dù có phải đi gặm đá, cũng quyết không uống. Giang Thiết Trụ, cậu đi hại người khác đi. Vừa lúc Mạnh Nha và Thiết Trụ đang đổi bắt Đại Hoàng khắp sân, thì bố họ Giang đi làm đồng về. Hai cái con bé này đang làm gì thế? Cái lưng già của tôi sắp gãy rồi, khắp người chẳng còn tí sức nào. Thiết Trụ và Mạnh Nha nhìn nhau một cái, lập tức nảy ra ý hay. Bố vất vả rồi. Con và Mạnh Nha đã học được tuyệt chiêu từ chỗ ông nội. Đặc biệt ninh cho bố bát canh giải mỏi cường thân đây. Bố mà uống lúc còn nóng đi. He he, trong này còn có nhiều vị thuốc quý lắm đó. Đắt giá lắm luôn. Bố mà uống đi, uống xong là có sức ngay. Bố họ Giang nhìn hai cô con gái, cảm động đến cay cả mũi. Con gái ngoan, hiểu chuyện rồi. Bố uống, bố nhất định sẽ uống hết. Ông đó lấy bát canh, ngực một hơi cạn sạch bát canh. Đừng nói chứ, cái này tác dụng mạnh thật. Trong bụng thấy nóng hừng hực. Bố họ Giang nhìn hai cô con gái, trong lòng thấy ngọt ngào khôn xiết. Vừa định khen vài câu thì sắc mặt bỗng nhiên khựng lại. Ái cha, canh bổ thận này có tác dụng nhanh thế sao? Sao cái bụng mình nó cứ kêu mục thế này? Bố ơi, đó là canh Phi Thiên Đại Lợi bắt đầu phát huy công lực rồi đó. Bố có cảm thấy muốn bay lên chưa? Có phải dưới chân thấy nhẹ bẫng rồi không? Nhẹ thì có nhẹ thật, chỉ là hướng luồng khí chạy đi không đúng lắm. Mau tránh ra, bố họ Giang.
chạy vèo một cái chui tọt vào nhà vệ sinh ở góc sân. Chưa đầy 5 phút, bố họ giáng vịn vào tường, run rẩy từ trong nhà vệ sinh lết ra ngoài. Khuôn mặt già nua trắng bệch ra. Bố sao rồi, có phải là thấy mọi thứ bẩn thỉu trong người đều được thải ra hết rồi không? Ông bố khốn khổ còn chưa kịp nói gì đã lại quay người, lại một lần nữa đâm sầm vào nhà vệ sinh. Đêm hôm ấy, tiếng khóc la trong sân nhỏ nhà họ Giang vang lên vô cùng lớn, cùng với những tiếng động ầm ầm trong nhà vệ sinh.